Chào các bạn, hôm nay mình sẽ luyện tiếng Anh bằng cách đọc tin tức về Bitcoin. Thì chúng ta cùng bắt đầu ha. What is Bitcoin? Bitcoin is a digital currency created in January 2009, following the housing market crash. It follows the idea set out in a white paper, but a mysterious and từ này mình chưa biết đọc như thế nào ha. Thì bây giờ mình sẽ copy cái từ này vào từ điển Oxford Learners Dictionary. Đây là từ điển mà có cả giọng đọc tiếng Anh của Bắc Mỹ và tiếng Anh từ Vương quốc Anh. Đó, thì các bạn gõ Oxford Learners Dictionary trên Google này, và vào website. Đây mình sẽ pass cái từ vừa rồi vào. Đây mình zoom lên cho các bạn dễ thấy ha. Đó. Thì mình rất là thích cái trang web này bởi vì giọng đọc nó chuẩn và nó không có giống như là máy đọc. Đây, North American English nè. Cái loa màu đỏ là đọc theo kiểu Mỹ. Pseudonymous. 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 Thì khi các bạn mà thấy một từ mới thì mình nên tra cách đọc để mà mình đọc đúng ngay từ đầu, chứ không có tự đọc, bởi vì thường tự đọc thì mình sẽ đọc sai, thì sau này rất là tốn thời gian để mà chỉnh lại. Còn nếu mà bạn muốn nghe theo kiểu giọng của Anh á, thì bạn bấm vào cái loa xanh. Pseudonymous. Pseudonymous. Đó, thì có hai cái cách đọc ở đây. Pseudonymous. Pseudonymous. Tuy nhiên thì mình thì muốn đọc theo kiểu Mỹ ha, thì thường là mình sẽ vào, mình bấm cái loa đỏ và Pseudonymous. bắt chước theo cái cách đọc của nó. Pseudonymous. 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 Rồi ví dụ như là các bạn muốn là coi nghĩa tiếng Việt của từ này là gì, thì các bạn cũng tra trên Google. Thì mình sẽ gõ là tra từ cồ Việt. Thì đây là cái từ điển mình hay dùng, tra từ cồ Việt.vn. Đó, copy cái từ vừa nãy vào. Thì nó có nghĩa là ký biệt hiệu, ký bút danh, tác phẩm, như là bút danh, biệt hiệu. Rồi, by the mysterious and pseudonymous Satoshi Nakamoto. The identity of the person or persons who created the technology is still a mystery. Bitcoin offers the promise of lower transaction fees than traditional online payment mechanisms and is operated by a... Cái từ này thì mình cũng không có chắc lắm về cái cách phát âm của nó. Thì mình lại tiếp tục vào đây. Decentralize. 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 Mình cứ bắt chước, tiếng Anh là mình cứ bắt chước theo cái giọng đọc của người bản xứ, để mà khi mà mình nói với người ta thì mình đọc đúng, người ta hiểu. Và khi người ta nói mình cũng hiểu, là tại vì mình đọc đúng, mình nghe đúng.
Thì nếu như mà gặp một cái từ mới thì các bạn đừng có tự đọc trong đầu, đừng có tự đọc, mà hãy vào tra cái cách đọc và cứ bắt chước theo, thì mình sẽ tiết kiệm thời gian hơn rất là nhiều. Thay vì là mình tự đọc rồi sau này á, khi mà mình nói chuyện với người ta nói mình không có nghe được bởi vì mình đọc sai, mà người ta lại nói cái từ đúng, cũng như là mình phải tốn công mình sửa lại. Decentralize. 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 Và ở cái từ điển này á, thì ở dạng quá khứ ed ở cuối á, thì người ta cũng chỉ cho mình cái cách đọc luôn. Bấm cái dấu cộng verb form ở đây, đây kéo xuống thì mình thấy cái chỗ past simple thì quá khứ nè. Đó, người ta sẽ đọc như thế nào? Decentralized. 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 By a decentralized authority, unlike government issues currencies, there are no physical bitcoins, only balances kept on a public. Từ này đọc như thế nào ha? Ledger. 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 On a public ledger, then everyone has transparent access to, that along with all Bitcoin transactions, is verified by a massive amount of computing power. Bitcoins are not issued or backed by any banks or governments, nor are individual Bitcoins valuable as a commodity. Despite it not being legal tender, Bitcoin charts high on popularity, and it triggered the launch of hundreds of other virtual currencies, collectively referred to as altcoins. Từ này mình không biết là mình đọc đúng không nữa, thì để chắc chắn thì mình thử tra thử coi và có cái từ này ở đây không. Đây, altcoin. Mình gõ dư một cái chữ S số nhiều ở đây thì không có, nhưng mà số ít ở đây thì nó có nè. Altcoin. Đó, các bạn nghe rõ lại nè. Ta đọc như thế nào? Altcoin. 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 Đó, thì mình ráng mình nghe người ta đọc và bắt chước cho tới khi mà thấy giống. Altcoin. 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 Còn Anh thì đọc như thế nào? Altcoin. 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 Refer to as altcoins. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian học tập với mình nha. Nhớ đón xem video kế tiếp về Bitcoin của mình.